Chào mừng anh em đến với Angle News, nơi mà chúng tôi không chỉ đánh giá xe, mà còn bóc tách cả những ẩn số lắt léo đằng sau từng cú bẻ lái. Hôm nay, chúng ta không nói về SUV to như tủ lạnh, cũng không bàn về siêu xe có giá bằng biệt thự, mà là một chiếc ô tô điện nhỏ đến mức nếu gấp đôi lại chắc vừa một hộp pizza cỡ lớn. Đó chính là Nano S05, một chiếc xe 2 chỗ, giá dự kiến chỉ khoảng 150 triệu, sắp được TMT Motors mang về Việt Nam. Nghe thì tưởng đùa, 150 triệu chưa đủ mua một chiếc Kia Morning mới, nhưng giờ có thể dinh cả một con ô tô điện có cửa sổ và nóc che về nhà. Và thú vị hơn, đây không phải concept hay mô hình trưng bày ở hội chợ hàng tiêu dùng. Đây là xe thật, lăn bánh được và có khả năng chạy từ nhà bạn tới chợ rồi về, không cần gọi cứu hộ. Trong điều kiện lý tưởng. Và điểm đặc biệt là gì? Là con xe này không bán mơ mộng. Nó sinh ra không để đua drag, không để oai phong trên cao tốc. Nó sinh ra để phục vụ những nhu cầu căn bản nhất của cuộc sống đô thị chật hẹp. Tránh nóng, tránh mưa và tránh mấy ông xe máy vừa rẽ vừa gọi điện. Nó là phản ứng rất chồn của thị trường trước giá xăng dầu, tắc đường và trật tự đô thị kiểu Việt Nam. Nói ngắn gọn, Nano S05 là hiện thân của một trào lưu xe điện mini, vừa thực tế, vừa gây tranh cãi. Và đó là lý do bạn nên xem đến hết video này để biết liệu đây là một bước tiến khôn ngoan của ngành xe hay là chiêu trò tấu hài tới từ những nhà sản xuất không biết buồn ngủ là gì. Nếu ngoại hình là thử quyết định ấn tượng đầu tiên, thì Nano S05 là kiểu người vừa bước vào quán cà phê đã khiến cả bàn phải ngước nhìn. Không phải vì đẹp, mà vì quá nhỏ. Nhỏ đến mức ai đó có thể nhầm nó là xe đồ chơi của trẻ con đang bị điều khiển từ xa. Dài khoảng 2,4 mét, tức ngắn hơn cả một chiếc giường tầng, rộng 1,38 mét và cao 1,58 mét. Nano S05 không đi theo lối mòn của các mẫu xe nhỏ nhưng cố gồng thể xe to. Nó chấp nhận sự tí hon của mình một cách đầy tự tin. Nhìn từ bên hông, xe giống như một chiếc hộp sữa tiệt chủng có bánh, với thiết kế vuông vức, cửa dạng bản lề truyền thống, tay nắm ẩn và phần đầu xe khá mặt tiền. Và đây là điểm gây thích thú. Tỷ lệ xe cực kỳ chibi, bánh nhỏ, thân ngắn, kính to. Mọi thứ nhìn qua tưởng như đang chơi trò phóng to đồ chơi trẻ em lên tỷ lệ 1:1. Nhưng đây chính là mấu chốt. Nano S05 không cố gắng giấu giếm mình là xe mini. Ngược lại, nó khoe sự mini ấy với một thần thái tự tin hiếm có. Một cách nào đó, nó khiến người ta thấy đáng yêu thay vì rẻ tiền. Mặt chiếc xe đơn giản, không lưới tản nhiệt bởi là xe điện, nhưng có hai cụm đèn LED hình vòm bánh bao nhìn rất thân thiện. Đuôi xe thiết kế kiểu cưa lùa nhỏ, có thể mở để cất vài bịch gạo hoặc một con chó poodle loại nhỏ. Cản trước và sau sơn đen tạo cảm giác giống SUV mini, gọi là tạo hình đô thị gồng nhẹ. Một số phiên bản quốc tế của mẫu xe cùng nền tảng như FAW, Bestune Sauma hay Baojun E100 còn có bản mui trần với mui vải có thể kéo gọn. Hình dung cảnh đó giữa mùa hè Sài Gòn, xe mui trần, gió mát, pha phà qua hai bên. Kẹt xe vẫn kẹt, nhưng bạn kẹt với phong cách. Tổng thể mà nói, ngoại hình Nano S05 như thể ai đó chọc ghẹo Mini Cooper và Wuling Mini EV rồi trộn vào một chiếc bánh bao di động. Và với vóc dáng ấy, nó không thách thức bất kỳ ai, nhưng lại thách thức cả thị trường, rằng tôi bái thật, nhưng tôi hữu dụng hơn mấy ông SUV 2 tỷ không dám leo lẻ. Ngồi vào Nano S05 giống như chui vào một căn phòng trọ 10 mét vuông tại trung tâm thành phố, nhỏ nhưng đủ sống và đôi khi còn có view. Cửa xe mở ra không khó, độ rộng vừa đủ để bạn bước vào mà không cần tập yoga trước đó. Và khoảnh khắc khi bạn ngồi vào ghế lái, điều đầu tiên xuất hiện là cảm giác không tệ như mình nghĩ. Vâng, không tệ thật. Hai ghế ngồi bọc giả da, dài dặn hơn ghế của nhiều mẫu xe máy điện xịn sò. Tựa đầu cố định, lưng ghế nghiêng vừa đủ để không cảm thấy gò bó. Tất nhiên, nếu bạn cao trên 1m8, đầu có thể sẽ chạm nóc. Nhưng với mặt bằng người dùng đô thị châu Á, đặc biệt là Việt Nam, thì không gian này đủ để hai người trưởng thành ngồi sát nhau mà không phải ôm nhau. Khoang hành lý có, nhưng đừng mong nhét được vali size L vào. Một cái ba lô laptop, vài túi chợ hay một thùng nước suối, thế là đỉnh cao rồi. Nhưng này, bạn đâu có định chuyển nhà bằng xe này đúng không? Tóm lại, nội thất của Nano S05 không phô trương, nhưng lại rất thực dụng.
Nó giống như một quán cà phê ghế nhựa bên vỉa hè, không sang nhưng thân quen. Và đôi khi, thứ bạn cần không phải là ghế sofa, mà là một góc đủ ngồi, đủ mát và không ai chen vào. Nếu bạn mong đợi tiếng gầm rú khí đạp ga, thì xin mời tìm video khác. Còn nếu bạn muốn biết một chiếc xe với động cơ nhỏ xíu có thể làm được gì trong đô thị, thì Nano S05 là câu chuyện đáng kể. Vì ẩn sau cái vẻ ngoài dễ thương như ổ bánh mì kia là một hệ chuyển động, không hề yếu đuối như bạn nghĩ. Hãy bắt đầu với pin. Theo các phiên bản quốc tế như FAW Bestune Shelma, mẫu xe gần như song sinh với Nano S05. Xe được trang bị pin LFP, Lithium Iron Phosphate, dung lượng từ 9 đến 13,9 kWh, cho quãng đường di chuyển từ 120 đến 170 km trên một lần sạc, tùy cấu hình. Đủ để bạn chạy loanh quanh thành phố suốt một tuần, nếu mỗi ngày chỉ đi vài km đi làm, và vẫn còn pin để vòng qua nhà, bổ, giả định. Điểm thú vị nhất, pin tháo rời được. Đúng rồi, giống như xe máy điện VinFast hay Yadea. Bạn không có chỗ sạc, không sao. Nhấc pin ra, vác lên phòng trọ hoặc văn phòng, cắm vào ổ điện dân dụng, sáng mai đầy lại như mới. Có điều, mỗi cục pin nặng tầm 20 đến 30 kg, nên ai yếu tay nhớ ăn cơm trước khi nhấc. Động cơ? Cỡ nhỏ thôi, công suất khoảng 20 kW, 27 mã lực và mô men xoắn chỉ tương đương một chiếc xe ga khỏe. Nhưng nhờ thân xe nhẹ, chưa đến 800 kg, Nano S05 vẫn có thể đạt vận tốc tối đa 80 km/h, đủ để vượt xe rác, né xe ôm và chạy trốn nỗi buồn cuối tháng. Tăng tốc từ 0 đến 50 km/h trong khoảng 7 đến 8 giây. Không nhanh, nhưng không bò. Hộp số, loại 1 cấp, hay gọi đúng là không có hộp số gì cả. Xe điện thường chuyển động trực tiếp nên không cần sang số, không cần côn và không có hiện tượng giật khi chuyển số như xe xăng. Ưu điểm là vận hành êm ái, giảm hao mòn cơ khí. Nhược điểm là không có cảm giác sang số, với dân đam mê xe thật thì nghe như chơi game ở chế độ easy. Về sạc, nếu cắm vào ổ điện dân dụng, thời gian đầy pin mất từ 6 đến 8 tiếng. Một đêm là đủ. Một số bạn quốc tế hỗ trợ sạc nhanh, nhưng chưa rõ bản Việt có giữ lại không. Tốt nhất là chuẩn bị tinh thần sạc qua đêm. Tiêu hao năng lượng, khoảng 10 kWh trên 100 km, tức chưa đến 20.000 đồng cho 100 cây số. Nói cách khác, bạn đi từ Hà Nội sang Hải Phòng và chỉ tốn tiền điện bằng 1 ly trà sữa không topping. Kết luận, động cơ và pin của Nano S05 tuy nhỏ nhưng cực kỳ phù hợp với nhu cầu đô thị. Nó không sinh ra để đua, mà là để sống, và sống tiết kiệm. Đúng kiểu, không khoe khoang, không gầm rú, chỉ lặng lẽ né ổ gà và tránh kẹt xe. Khi một chiếc xe chỉ có giá khoảng 150 triệu, câu hỏi đầu tiên không phải là có cửa sổ chơi không, mà là nó có cửa sổ không? Và với Nano S05, câu trả lời là có, nhưng đừng mong tự động. Đúng như tên gọi, đây là một chiếc xe điện cơ bản hết cỡ, nhưng cũng đủ để bạn không cảm thấy mình đang lái xe từ thế kỷ trước. Trang bị an toàn cơ bản có thể bao gồm phanh đĩa trước, tang chống sau, ABS và EBD, tùy phiên bản hoặc thị trường. Một số mẫu cùng nền tảng ở Trung Quốc có tùy chọn cảm biến lùi, camera lùi, thậm chí là cảnh báo người đi bộ, nhưng phải xem bản Việt Nam có cắt gọt gì không. Hệ thống giải trí, tùy vào cấu hình, bạn có thể có một màn hình cảm ứng 7 inch ở trung tâm bản Tableau, đủ để xem bản đồ, Bluetooth, nghe nhạc. Nhưng trong phiên bản cắt tận rốn, bạn sẽ quay lại thời đại dùng điện thoại treo lên và mở loa ngoài. Có khi bản tiêu chuẩn chỉ có đồng hồ điện tử đơn sắc, cái kiểu hiển thị như máy tính Casio thời cấp 2, nhưng vẫn chạy ổn định. Điều hòa, có, nhưng thường chỉ là loại quạt gió điện hoặc điều hòa điện một vùng. Đừng mong cửa gió hàng ghế sau, bởi làm gì có hàng ghế sau. Tuy nhiên, với cabin nhỏ như hộp tăm, chỉ cần mở cửa là gió lùa đủ mạnh để làm khô tóc. Kết nối, không có Wi-Fi, không Apple CarPlay, không Android Auto, nhưng bạn vẫn có thể nghe nhạc qua Bluetooth nếu may mắn. Một số mẫu quốc tế có hỗ trợ app theo dõi tình trạng pin, khóa mở cửa từ xa, thậm chí điều khiển qua điện thoại, nhưng chúng ta cần chờ bản chính thức từ TMT để xác định. Chìa khóa thông minh, còn tùy. Một số xe dùng khóa vật lý kiểu truyền thống, một số bản nâng cấp có nút bấm Start-Stop. Nhưng nhìn chung, với mức giá như vậy, có khóa là mừng rồi. Nếu có remote chống trộm thì bonus. Điểm đặc biệt là không có túi khí, và bạn cần ghi nhớ điều này. Tức là xe này chỉ nên hoạt động trong môi trường đô thị, tốc độ thấp, không dành cho cao tốc hay cung đường có nguy cơ va chạm mạnh. Đây là chiếc xe bọc nhựa chống mưa, hơn là một cỗ máy chiến đấu với vật lý. Tóm lại, tính năng của Nano S05 giống như một ly cà phê vỉa hè, có nước, có caffeine,
có đá, còn lại thì tùy hôm. Nhưng nói gì thì nói, ở tầm giá đó, việc bạn có một chiếc ô tô đóng kín cửa, có điều hòa, có kính chắn bụi và có nút bấm số đã là một bước nhảy vọt về văn minh di chuyển rồi. Có thể không đủ cho sự hào nhoáng, nhưng dư cho sự tiện dụng. Giá bán dự kiến của Nano S05 tại Việt Nam vào khoảng 150 triệu đồng, tức là thấp hơn cả một chiếc Honda SH350i bản full. Nghe qua thì đúng là món hời, nhưng nếu bạn từng bị dụ mua hàng online với caption chất lượng châu Âu, giá sinh viên, bạn sẽ hiểu tại sao chúng ta nên cẩn trọng với từ rẻ. Với 150 triệu, bạn đang ở vùng giá cực kỳ hỗn loạn của thị trường. Bạn có thể mua một chiếc xe máy ga phân khối lớn, lướt êm, tăng tốc gắt, bảo dưỡng dễ. Tậu một xe điện 2 bánh xịn, pin lớn, áp điều khiển, hỗ trợ hậu mái đầy đủ. Hoặc lấy một chiếc xe điện 4 bánh mini, kín mưa, kín nắng, không cần bằng B1 và chạy như xe thật, ít nhất là về mặt hình thức. So với đối thủ trực tiếp như Wuling Honggung Mini EV 197 đến 231 triệu, thì Nano S05 rẻ hơn gần cả một chiếc xe máy tầm trung. Nhưng bạn cũng cần nhớ rằng Wuling có bản tiêu chuẩn và bản nâng cao, còn Nano S05 rất có thể chỉ dừng ở mức bản gốc sơ khai. So với VinFast VF3 269 triệu chưa pin, thì Nano S05 gần như là một nửa, cả về giá lẫn quy mô. VF3 là xe 4 chỗ, có túi khí, khung gầm cứng gáp hơn và hệ thống hỗ trợ bài bản hơn. Nhưng VF3 lại đòi hỏi người mua có bằng lái, đăng kiểm đầy đủ và không nhét được vào khe đỗ xe bánh mì. Thậm chí nếu nhìn ra quốc tế, mẫu FAW Bestune Xiaoma, bản gốc của Nano S05 tại Trung Quốc, cũng có giá loanh quanh từ 30.000 đến 45.000 tệ, tức là khoảng 100 đến 160 triệu Việt Nam đồng, tùy cấu hành pin và trang bị. Tức là TMT Motors không đẩy giá quá cao, ít nhất là với cấu hình tối giản. Tuy nhiên, chi phí sở hữu không chỉ là giá mua. Bạn cần tính, bảo hiểm xe nếu có, chi phí thấp nhưng vẫn là chi phí. Sạc điện, siêu rẻ, nhưng nếu pin yếu hoặc hay phải thay thì sẽ tốn kha khá. Bảo trì, phụ tùng không phổ biến, nếu hỏng hóc có thể phải chờ đặt hàng từ Trung Quốc về. Khả năng nâng cấp gần như bằng không. Bạn không thể nâng đời xe, chỉ có thể đổi xe. Vậy, rẻ có phải là tất cả? Không. Nhưng với Nano S05, rẻ là điểm xuất phát hợp lý. Vì nếu bạn đang tìm một phương tiện đúng nghĩa là tiện, dùng để đi chợ, đưa con đến trường, né mưa, tránh nắng, đỗ được ở nơi chỉ vừa bằng khe tường, thì chẳng có lựa chọn nào gần với ô tô thật hơn mức giá này. Nói cách khác, nếu mua để khoe, bạn chọn sai xe. Nhưng nếu mua để xài, thì đây là deal có thể khiến người đi xe máy quay đầu và suy nghĩ. Bây giờ đến phần quan trọng nhất, không phải xe ngon không mà là nó hợp với ai. Vì xe, dù nhỏ như bánh mì nướng hay lớn như Range Rover thì vẫn là để phục vụ con người. Và với Nano S05, chiếc xe này không sinh ra cho tất cả mọi người, nhưng với người phù hợp, nó lại như định mệnh có bánh xe. Ai nên mua? Với NT, người sống ở đô thị đông đúc, đặc biệt là Sài Gòn, Hà Nội, nơi mà chỗ đậu xe quý hơn vàng, bạn có thể chèn Nano S05 vào một khe hở chỉ to hơn xe máy chút xíu, đậu gọn mà không sợ xước sơn hàng xóm. Với NT, người lớn tuổi hoặc phụ nữ nội trợ cần phương tiện có mái che để đi chợ, đón cháu, đi bác sĩ, mà không cần phải mặc áo mưa toàn tập hay bị nắng rát da. Một chiếc ô tô mini, dễ điều khiển, không cần bằng lái B1 nếu xếp hạng như xe lam điện, là cứu cánh cho họ. Với NT, người làm việc văn phòng gần nhà cần một phương tiện sạch, rẻ, không ồn ào, đi làm mỗi ngày chỉ 5 đến 10 km, không cần SUV 2 tấn làm gì, trừ khi muốn chầy chật leo lẻ mỗi sáng. Với NT, người có ngân sách giới hạn, chẳng hạn bạn có 200 triệu và muốn mua cái gì đó có nóc, có cửa và có hy vọng tránh được chó hoang cắn gầm. Nano S05 chính là định nghĩa của đủ xài trong thời bão giá. Với NT, người yêu thích công nghệ, thích trend, đặc biệt là hội tech Reviewer Undercover. Đây là chiếc xe điện mini, tháo pin được, chạy sạch, tốn điện ít. Lái nó giống như bê một con gadget có bánh ra đường, mỗi lần dừng đèn đỏ là một đòn flex nhẹ. Ai không nên mua? Ê xỉ, người thường xuyên đi xa, cần chạy cao tốc, leo đèo hoặc sống ở nơi không có điện ổn định. Vì với tầm hoạt động 120 đến 150 km, Nano S05 là xe trong thành phố,
không phải để phượt xuyên Việt. XC, người có thân hình, cao lớn vượt chuẩn. Nếu bạn cao trên 1m85 hoặc nặng hơn 100 kg, xin lỗi, cabin xe có thể khiến bạn cảm thấy như đang cosplay pin sạc trong vỏ hộp. XC, người đòi hỏi nhiều công nghệ và tiện nghi. Nếu bạn quen với Apple CarPlay, túi khí quanh người, ghế chỉnh điện và massage lưng, thì hãy bước sang trái. Nano S05 sinh ra để tối giản đến cực cực, không phải chiều chuộng chủ nhân. Và cuối cùng là một lời kết thân tình từ Ango News. Xe là để sống, không phải để khoe. Nano S05 không cho bạn cảm giác như đang cầm lái siêu xe, nhưng chắc chắn sẽ cho bạn cảm giác như đang sống trong một giải pháp khôn ngoan. Nếu bạn thấy video này đáng tiền bấm chuột, đừng quên để lại một sub, một like, một comment để Ango News tiếp tục mang đến những đánh giá mặn mà như muối biển xưa. Cảm ơn anh em đã xem đến tận đây. Chúc một ngày lái xe an toàn. Và nếu có mua Nano S05 thì nhớ kiểm tra pin trước khi rời nhà nhé. Không là dắt bộ trong mưa thì mặn thật đó.